Xin chào các bạn, mình là Sang. Hôm nay chúng ta sẽ khám phá những phát hiện khoa học đã thay đổi hoàn toàn cách nhìn về trái đất, hành tinh mà chúng ta đang sống. Từ những rung chuyển của động đất đến các sinh vật kỳ lạ ở nơi không ngờ tới, tất cả góp phần tạo nên bức tranh kỳ diệu về hành tinh xanh. Hãy cùng mình bắt đầu hành trình tìm hiểu 7 phát hiện khoa học chấn động đã làm thay đổi nhận thức của nhân loại về trái đất nhé. Bạn có bao giờ tự hỏi vì sao bề mặt trái đất lại đa dạng và thay đổi không ngừng? Thực ra, bề mặt mà chúng ta đang sống không phải là một khối liền mạch, mà giống như một tấm ghép khổng lồ, được tạo thành từ nhiều mảng lớn nhỏ khác nhau. Những mảng này gọi là mảng kiến tạo, giống như những tấm ván trôi nổi trên đại dương magma nóng chảy bên dưới, luôn vận động không ngừng nghỉ. Các mảng kiến tạo này không đứng yên một chỗ mà liên tục dịch chuyển, dù tốc độ rất chậm, chỉ vài cm mỗi năm. Tuy nhiên, chính sự chuyển động nhỏ bé ấy lại là nguyên nhân tạo nên những biến đổi vĩ đại trên bề mặt hành tinh của chúng ta. Khi các mảng va chạm, tách rời hoặc trượt lên nhau, chúng tạo ra những hiện tượng tự nhiên mạnh mẽ như động đất, núi lửa phun trào và thậm chí là sự hình thành của những dãy núi hùng vĩ. Đó là lý do vì sao những vùng ranh giới giữa các mảng thường là nơi xảy ra nhiều thiên tai nhất. Lý thuyết kiến tạo mảng hay plate tectonics là một trong những phát hiện vĩ đại nhất của thế kỷ 20, làm thay đổi hoàn toàn cách con người hiểu về trái đất. Trước khi lý thuyết này ra đời, các nhà khoa học từng tin rằng lục địa và đại dương là bất biến, không thay đổi theo thời gian. Tuy nhiên, nhờ vào các nghiên cứu địa chấn, đồ đạc địa lý và quan sát thực tế, các nhà khoa học đã phát hiện ra rằng các lục địa thực ra đang trôi giạt trên bề mặt trái đất. Những phát hiện này đã mở ra một chương mới cho ngành địa chất học, giúp giải thích được nhiều hiện tượng bí ẩn trước đây. Một ví dụ điển hình là dãy Himalaya, nóc nhà của thế giới. Dãy núi này không phải tự nhiên mà có, mà là kết quả của sự va chạm giữa hai mảng kiến tạo khổng lồ, mảng Ấn Độ và mảng Á-Âu. Khi hai mảng này đâm vào nhau, lớp vỏ trái đất bị nén lại, đẩy lên cao và tạo thành những đỉnh núi sừng sững, ngày càng cao hơn theo thời gian. Không chỉ tạo ra núi non, sự chuyển động của các mảng còn góp phần hình thành các vùng biển mới, làm biến dạng đất liền và thậm chí tạo ra những quần đảo mới giữa đại dương. Những vùng như rãnh Mariana hay chuỗi đảo Nhật Bản đều là sản phẩm của quá trình kiến tạo mảng kéo dài hàng triệu năm. Động đất, núi lửa, sóng thần, tất cả đều là hậu quả trực tiếp từ sự chuyển động không ngừng của các mảng kiến tạo. Khi năng lượng tích tụ quá lớn tại ranh giới mảng, nó sẽ giải phóng đột ngột, gây ra những thảm họa thiên nhiên mà con người khó có thể kiểm soát. Đôi khi, chỉ một chuyển động nhỏ cũng đủ gây ra thảm họa, phá hủy nhà cửa, cướp đi sinh mạng. Nhưng cũng chính những chuyển động ấy đã tạo nên những kỳ quan thiên nhiên tuyệt đẹp như thác nước, hẻm núi hay những vùng đất địa chất độc đáo mà chúng ta ngưỡng mộ ngày nay. Nhờ nghiên cứu về kiến tạo mảng, các nhà khoa học có thể xác định được những vùng có nguy cơ động đất cao, từ đó giúp các kỹ sư xây dựng nhà cửa, công trình kiên cố hơn, giảm thiểu thiệt hại khi thiên tai xảy ra. Công nghệ hiện đại như cảm biến địa chấn, hệ thống cảnh báo sớm đã cứu sống hàng ngàn người trên thế giới. Không chỉ dừng lại ở đó, lý thuyết kiến tạo mảng còn giúp giải thích sự hình thành của các lớp trầm tích, sự tích tụ khoáng sản quý hiếm như vàng, kim cương, dầu mỏ và cả nguồn năng lượng địa nhiệt mà con người đang khai thác để phục vụ cuộc sống hiện đại. Ngày nay, các nhà địa chất sử dụng bản đồ sổ, thiết bị GPS và các công nghệ tiên tiến để theo dõi từng chuyển động nhỏ nhất của các mảng kiến tạo. Nhờ đó, chúng ta có thể dự báo được những thay đổi lớn trong tương lai, cũng như hiểu rõ hơn về lịch sử hình thành của trái đất. Bên dưới lớp vỏ trái đất, dòng đối lưu của lớp mantle nóng chảy chính là động cơ thúc đẩy các mảng di chuyển. Sự vận động này diễn ra liên tục, âm thầm nhưng đầy sức mạnh, góp phần định hình lại bề mặt hành tinh qua hàng triệu năm. Mỗi năm, có những mảng chỉ di chuyển vài cm, nhưng cũng có nơi tốc độ lên tới hàng chục cm. Dù chậm chạp, nhưng qua hàng triệu năm, những chuyển động này đã làm thay đổi hoàn toàn diện mạo của các lục địa và đại dương. Chúng ta thường chỉ nhìn thấy kết quả cuối cùng như núi mọc lên, biển cả mở rộng, hay những trận động đất rung chuyển, mà ít ai hình dung được rằng dưới chân mình, trái đất vẫn đang âm thầm chuyển động từng ngày. Hiểu về kiến tạo mảng không chỉ giúp chúng ta bảo vệ bản thân trước thiên tai, mà còn khiến chúng ta thêm kính trọng và ngưỡng mộ sức mạnh của tự nhiên, của hành tinh mà chúng ta đang sống. Sự cân bằng mong manh giữa các mảng nhắc nhở chúng ta rằng, dù con người có phát triển đến đâu, trái đất vẫn luôn tiềm ẩn những sức mạnh to lớn, có thể thay đổi mọi thứ chỉ trong chớp mắt. Ngày nay, kiến thức về kiến tạo mảng đã trở thành một phần quan trọng trong giáo dục, giúp thế hệ trẻ hiểu hơn về hành tinh của mình và truyền cảm hứng cho những nhà khoa học tương lai tiếp tục khám phá những bí ẩn của trái đất. Chính những chuyển động không ngừng ấy đã tạo nên hình dạng các lục địa ngày nay và sẽ tiếp tục định hình trái đất trong hàng triệu năm tới. Hãy cùng khám phá và trân trọng hành tinh tuyệt vời này, nơi mọi thứ đều đang vận động, thay đổi từng ngày. Ngay dưới lớp đất mà chúng ta vẫn bước đi hàng ngày, ẩn giấu một thế giới bí ẩn mà con người chỉ mới bắt đầu khám phá. Dù chúng ta sống trên bề mặt, nhưng bên dưới chân ta là những tầng lớp vật chất khổng lồ, trải dài hàng ngàn km,
với những điều kỳ diệu mà khoa học hiện đại vẫn đang nỗ lực giải mã. Hành trình tìm hiểu về lõi trái đất là một trong những câu chuyện hấp dẫn nhất của nhân loại, nơi mà trí tưởng tượng và công nghệ phải kết hợp để vén màn bí mật sâu thẳm nhất của hành tinh này. Ngày nay, nhờ những tiến bộ vượt bậc trong khoa học, chúng ta đã biết rằng trái đất không chỉ là một khối đá rắn mà còn có cấu trúc phức tạp với nhiều lớp khác nhau. Đặc biệt, lõi trái đất gồm hai phần, lõi ngoài ở trạng thái lỏng và lõi trong ở trạng thái rắn. Phát hiện này đã làm thay đổi hoàn toàn cách chúng ta hiểu về hành tinh xanh, mở ra những câu hỏi mới về nguồn gốc, sự vận động và cả tương lai của trái đất. Lõi ngoài của trái đất là một lớp chất lỏng dày hàng ngàn km, chủ yếu gồm sắt và niken nóng chảy. Nhiệt độ ở đây có thể lên tới hơn 4.000 độ C, đủ để làm tan chảy bất kỳ kim loại nào mà chúng ta biết. Dưới áp suất khủng khiếp, các nguyên tố này không ngừng chuyển động, tạo nên một dòng chảy mạnh mẽ và liên tục. Chính sự chuyển động này đã tạo ra những hiện tượng vật lý kỳ lạ, ảnh hưởng trực tiếp đến sự sống trên bề mặt. Một trong những tác động quan trọng nhất của lõi ngoài lòng là việc tạo ra từ trường trái đất. Khi các dòng kim loại nóng chảy di chuyển, chúng sinh ra dòng điện và từ đó hình thành nên từ trường bao quanh hành tinh. Từ trường này không chỉ giúp la bàn hoạt động mà còn là tấm khiên vô hình bảo vệ chúng ta khỏi các tia bức xạ vũ trụ nguy hiểm như gió mặt trời và các hạt năng lượng cao từ không gian. Ẩn sâu hơn nữa, lõi trong của trái đất là một khối cầu rắn chắc, cũng chủ yếu là sắt và niken. Dù nhiệt độ ở đây còn cao hơn cả lõi ngoài, lên tới gần 6.000 độ C, tương đương với bề mặt của mặt trời, nhưng áp suất cực lớn khiến các nguyên tử kim loại bị nén chặt lại, tạo thành trạng thái rắn. Lõi trong này có đường kính khoảng 1.200 km, nhỏ hơn mặt trăng nhưng lại cực kỳ quan trọng đối với sự ổn định của trái đất. Điều kỳ diệu là, con người không thể khoan sâu tới lõi trái đất, nhưng các nhà khoa học vẫn có thể nhìn thấy bên trong nhờ vào sóng địa chấn. Khi động đất xảy ra, sóng địa chấn lan truyền qua các lớp vật chất khác nhau của trái đất, và mỗi lớp lại ảnh hưởng đến tốc độ hướng đi của sóng. Bằng cách phân tích dữ liệu từ hàng ngàn trận động đất trên khắp thế giới, các nhà khoa học đã dựng nên bản đồ cấu trúc bên trong hành tinh mà không cần phải đào bới. Khi sóng địa chấn truyền qua các lớp khác nhau, chúng thay đổi tốc độ, bị bẻ cong hoặc thậm chí bị chặn lại hoàn toàn. Nhờ đó, các nhà khoa học có thể xác định ranh giới giữa các lớp, đoán biết thành phần vật chất và thậm chí là nhiệt độ, áp suất ở từng độ sâu. Đây là một thành tựu khoa học vĩ đại, giúp chúng ta hiểu rõ hơn về những gì đang diễn ra sâu dưới lòng đất. Phát hiện về lõi ngoài lòng và lõi trong rắn không chỉ giúp giải thích sự hình thành của từ trường, mà còn liên quan mật thiết đến các hiện tượng địa chất như núi lửa, động đất và sự dịch chuyển của các màng kiến tạo. Những biến động này đã tạo nên các dãy núi hùng vĩ, các lục địa và đại dương, đồng thời góp phần vào sự tiến hóa của sự sống trên trái đất qua hàng triệu năm. Từ trường trái đất là một lá chắn vô hình nhưng cực kỳ quan trọng, giúp bảo vệ sự sống khỏi các tia vũ trụ độc hại. Nếu không có từ trường này, bầu khí quyển sẽ dần bị thổi bay và bề mặt trái đất sẽ trở nên khắc nghiệt như sao hỏa. Những dải cục quang rực rỡ trên bầu trời chính là minh chứng cho sức mạnh của từ trường khi các hạt năng lượng cao va chạm với khí quyển ở vùng cực. Nhờ hiểu biết về cấu trúc bên trong trái đất, các nhà khoa học có thể dự đoán và cảnh báo sớm về những biến động lớn như động đất, núi lửa phun trào hay dịch chuyển màng kiến tạo. Điều này giúp các quốc gia chuẩn bị tốt hơn, giảm thiểu thiệt hại về người và của khi thiên tai xảy ra. Công nghệ hiện đại còn cho phép chúng ta theo dõi từng rung động nhỏ nhất của lòng đất, từ đó xây dựng các hệ thống cảnh báo sớm hiệu quả. Việc nghiên cứu lõi trái đất còn giúp chúng ta hiểu rõ hơn về lịch sử hình thành và tiến hóa của hành tinh. Qua các lớp đá cổ xưa, các nhà địa chất có thể truy vết lại những biến động lớn, từ thời kỳ trái đất còn là một khối nóng chảy cho đến khi hình thành các lục địa, đại dương và sự sống đầu tiên. Mỗi lớp vật chất dưới lòng đất là một trang sử sống động kể lại câu chuyện hàng tỷ năm của trái đất. Không chỉ dừng lại ở trái đất, việc nghiên cứu lõi còn mở rộng hiểu biết của chúng ta về các hành tinh khác trong hệ mặt trời. Bằng cách so sánh cấu trúc lõi, từ trường và hoạt động địa chất của trái đất với sao Hoa, sao Kim hay các thiên thể khác, các nhà khoa học có thể giải mã quá trình hình thành, tiến hóa và khả năng tồn tại sự sống ở những nơi xa xôi ngoài vũ trụ. Những bí ẩn về lõi trái đất vẫn còn rất nhiều, nhưng mới phát hiện mới lại đưa chúng ta tiến gần hơn đến việc hiểu trọn vẹn hành tinh mà mình đang sống. Hành trình khám phá sâu thẳm dưới chân ta không chỉ là câu chuyện của khoa học, mà còn là hành trình tìm kiếm vị trí của con người trong vũ trụ rộng lớn này. Bạn nghĩ sự sống chỉ tồn tại ở nơi dễ chịu? Thực tế, vi sinh vật cực đoan, extremophiles, có thể sống ở những môi trường khắc nghiệt nhất. Chúng được tìm thấy ở miệng phun thủy nhiệt sâu dưới đáy đại dương, hồ Arctic, suối nước nóng băng vĩnh cửu, thậm chí trong mỏ muối cổ xưa. Khám phá này mở rộng định nghĩa về sự sống, không chỉ giới hạn ở điều kiện dễ chịu. Điều này đồng nghĩa, có thể ở những nơi xa xôi ngoài vũ trụ cũng tồn tại sự sống, dù điều kiện cực kỳ khắc nghiệt. Ví dụ, vi khuẩn Deinococcus radiodurans chịu được phóng xạ mạnh gấp nghìn lần liệu gây chết người với con người. Một số vi sinh vật sống trong mỏ dầu sâu hàng km dưới lòng đất.
ăn khoáng chất và khí độc. Những nghiên cứu này không chỉ giúp hiểu rõ hơn về giới hạn sự sống trên trái đất, mà còn mở ra hy vọng tìm thấy sự sống ngoài hành tinh. Khám phá này khiến chúng ta nhận ra sự sống vô cùng đa dạng và kỳ diệu, vượt xa tưởng tượng của con người. Biến đổi khí hậu không chỉ là vấn đề của thời đại chúng ta đâu, trái đất này đã trải qua rất nhiều lần thay đổi khí hậu cực kỳ khắc nghiệt trong suốt lịch sử rồi. Bằng chứng từ các kỳ băng hà cho thấy, có những lúc hầu hết bề mặt trái đất bị bao phủ bởi băng tuyết dày đặc luôn đó. Rồi cũng có những thời kỳ khí hậu ầm lên, băng tan ra, mực nước biển dâng cao, tạo thành những đại dương mới. Những khám phá này dựa trên việc các nhà khoa học phân tích lõi băng, trầm tích dưới đáy biển và cả những hóa thạch nữa. Những chu kỳ khí hậu này đã ảnh hưởng rất lớn đến sự sống, sự phát triển của các nền văn minh và cả quá trình tiến hóa của loài người chúng ta nữa. Ví dụ như, sự tuyệt chủng của khủng long vào cuối kỳ Phan Trang, nhiều khả năng có liên quan đến biến đổi khí hậu do thiên thạch va chạm và núi lửa phun trào đó. Những phát hiện này nhắc nhở chúng ta về trách nhiệm bảo vệ môi trường khỏi những thay đổi tiêu cực do chính con người gây ra. Việc so sánh dữ liệu khí hậu cổ đại với hiện tại giúp chúng ta dự đoán những thay đổi trong tương lai và tìm ra giải pháp để thích nghi. Khoa học đã cho chúng ta cái nhìn toàn diện về lịch sử khí hậu, để mọi người chúng ta ý thức hơn về vai trò của mình trong việc bảo vệ trái đất này. Hãy tưởng tượng trái đất như một viên ngọc xanh lơ lửng giữa vũ trụ bao la, được bao bọc bởi một lớp lá chắn khổng lồ nhưng hoàn toàn vô hình. Lớp lá chắn này không chỉ bảo vệ chúng ta khỏi những tia bức xạ nguy hiểm từ không gian, mà còn là yếu tố then chốt giúp sự sống tồn tại và phát triển trên hành tinh này. Đó chính là từ trường trái đất, một hiện tượng tự nhiên kỳ diệu mà con người chỉ mới thực sự hiểu rõ trong vài thế kỷ gần đây. Từ trường này hoạt động âm thầm, không màu, không mùi, nhưng lại là người hùng thầm lặng, bảo vệ mọi sinh vật khỏi những hiểm họa vô hình từ vũ trụ. Từ trường trái đất được sinh ra nhờ chuyển động liên tục của lớp lõi ngoài lòng, nơi chứa đầy sắt và niken nóng chảy. Ở độ sâu hàng ngàn km dưới chân chúng ta, lõi ngoài này giống như một biển kim loại luôn sôi động, tạo nên những dòng chảy mạnh mẽ. Chính sự chuyển động hỗn loạn và phức tạp của các kim loại này đã tạo ra dòng điện khổng lồ, từ đó sinh ra từ trường bao quanh toàn bộ hành tinh. Khi các dòng kim loại nóng chảy này di chuyển, chúng tạo ra hiệu ứng gọi là động cơ điện tử, một quá trình vật lý phức tạp nhưng cực kỳ quan trọng. Nhờ đó, trái đất có một từ trường mạnh mẽ, trải rộng từ lõi ra đến không gian, tạo thành một bong bóng bảo vệ khổng lồ. Từ trường này không chỉ bao phủ bề mặt mà còn kéo dài hàng chục ngàn km ra ngoài không gian, tạo thành một vùng gọi là tử quyền. Tử quyền này là tuyền phòng thủ đầu tiên chống lại các hạt mang năng lượng cao từ mặt trời và vũ trụ. Khi các hạt này va chạm với tử quyền, phần lớn bị đẩy lệch hướng, chỉ một phần nhỏ có thể xuyên qua và tạo ra các hiện tượng như cực quang. Nếu không có từ trường, bầu khí quyển của trái đất sẽ bị bào mòn dần bởi gió mặt trời, giống như những gì đã xảy ra với sao Hỏa, một hành tinh từng có nước nhưng nay đã trở nên khô cằn, lạnh lẽo. Phát hiện về từ trường trái đất đã giúp con người giải thích được vì sao La Bàn luôn chỉ về hướng Bắc, và cũng nhờ đó mà các nhà thám hiểm xưa kia có thể vượt đại dương, khám phá thế giới. Không chỉ vậy, từ trường còn là yếu tố then chốt giúp trái đất duy trì sự sống qua hàng tỷ năm, bảo vệ sinh quyền khỏi những tác động tàn phá từ không gian. Nếu không có từ trường, gió mặt trời, những luồng hạt mang năng lượng cực mạnh sẽ liên tục tấn công và phá hủy bầu khí quyển, khiến trái đất không còn khả năng duy trì nước lòng và sự sống. Các tia vũ trụ nguy hiểm cũng sẽ dễ dàng xuyên qua, gây tổn hại nghiêm trọng đến mọi sinh vật, từ vi sinh vật nhỏ bé đến con người. Tuy nhiên, từ trường trái đất không phải lúc nào cũng ổn định. Trong lịch sử, các cục từ đã từng nhiều lần đảo ngược vị trí, cục Bắc chuyển thành cục Nam và ngược lại. Quá trình này diễn ra rất chậm, có thể kéo dài hàng ngàn năm, và hiện tượng này được gọi là đảo cực từ. Dù vậy, sự đảo cực này không làm mất đi lá chắn bảo vệ, mà chỉ làm thay đổi hướng của nó. Đặc biệt, nhiều loài động vật như chim di cư, rùa biển, cá voi đã tiến hóa để cảm nhận và sử dụng từ trường trái đất như một bản đồ vô hình. Nhờ khả năng này, chúng có thể định hướng di chuyển hàng ngàn km qua đại dương và lục địa mà không bị lạc đường. Đây là một trong những bí ẩn lớn của tự nhiên mà khoa học vẫn đang tiếp tục khám phá. Việc theo dõi và nghiên cứu từ trường trái đất ngày nay còn giúp con người dự báo và phòng tránh các hiện tượng bão tử, những cơn giông bão từ không gian có thể gây nhiều sóng radio, GPS, thậm chí là mất điện trên diện rộng. Các nhà khoa học liên tục giám sát từ trường để bảo vệ các hệ thống công nghệ hiện đại, đảm bảo an toàn cho các chuyến bay và vệ tinh. Một trong những món quà tuyệt vời mà từ trường mang lại chính là hiện tượng cực quang rực rỡ ở hai cục Bắc và Nam. Khi các hạt năng lượng cao từ mặt trời va chạm với tử quyền, chúng tạo ra những dải sáng lung linh, huyền ảo trên bầu trời đêm, một cảnh tượng khiến bao người say mê và ngưỡng mộ. Từ trường trái đất, một lá chắn vô hình nhưng thiết yếu, đã bảo vệ sự sống trên hành tinh này suốt hàng tỷ năm. Nhờ có nó, trái đất mới có thể trở thành ngôi nhà xanh tươi, tràn đầy sự sống giữa vũ trụ bao la.
Và dù chúng ta không thể nhìn thấy hay cảm nhận trực tiếp, nhưng mỗi ngày, từ trường vẫn âm thầm che chở, giữ gìn sự sống cho tất cả chúng ta.